Người Việt Nam làm thế giới tròn mắt với nông nghiệp châu Phi, điều không tưởng thành sự thật. Xin chào các bạn, welcome back to kênh của mình. Hôm nay, mình không chỉ kể chuyện, mà còn mang đến một niềm tự hào bùng nổ của người Việt Nam, những người đã khiến cả thế giới phải há hốc mồm khi biến điều không tưởng thành hiện thực trên cánh đồng châu Phi. Nếu bạn nghĩ Việt Nam chỉ là một đất nước nhỏ bé với những trang sử hào hùng, thì hãy chuẩn bị tinh thần, vì câu chuyện này sẽ khiến bạn ngẩng cao đầu hơn bao giờ hết. Đừng quên thả tim, nhấn subscribe và để lại comment chia sẻ cảm xúc của bạn nhé. Từ làng quê Việt Nam đến lục địa đen, hành trình mang tên phép màu. Châu Phi cái tên nghe thôi đã thấy nặng. Đây là lục địa khắc nghiệt nhất hành tinh, nơi mà 54 quốc gia với hơn 1,4 tỷ người đang phải đối mặt với đủ thứ thách thức, nắng cháy da cháy thịt, đất đai cằn cỗi và cái đói cái nghèo bám giết từng mái nhà tranh. Theo Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp Liên Hợp Quốc, FAO, hơn 250 triệu người ở châu Phi cận Sahara sống trong tình trạng thiếu ăn kinh niên. Trong khi cả thế giới biết rõ cái khổ của lục địa này, không phải ai cũng dám xắn tay áo lên để thay đổi. Nhiều quốc gia giàu có đến đây, nhưng thay vì giúp đỡ, họ lại tập trung khai thác tài nguyên vàng, kim cương, dầu mỏ rồi để lại những cánh đồng trơ trọi và những con người tuyệt vọng. Nhưng bạn biết không, chính trong hoàn cảnh đó, người Việt Nam mình đã xuất hiện. Không ồn ào, không phô trương, chúng ta mang theo tri thức, mồ hôi và cả trái tim để giúp họ đứng lên. Câu chuyện này không chỉ là về nông nghiệp, mà còn là về tinh thần Việt Nam, một tinh thần mà cả thế giới phải ngoái nhìn và thán phục. Người đầu tiên mở đường cho hành trình này là giáo sư Võ Tòng Xuân, một cái tên đã trở thành huyền thoại trong ngành nông nghiệp Việt Nam. Ông được mệnh danh là sứ giả lúa nước, người đã mang hạt gạo Việt Nam vượt hàng ngàn cây số để gieo mầm hy vọng trên đất châu Phi. Lần đầu tiên ông đặt chân đến Sierra Leone, một quốc gia nhỏ ở Tây Phi với dân số chỉ khoảng 8 triệu người, ông đã thấy ngay tiềm năng bị bỏ quên. Đất đai ở đây rộng mênh mông, khí hậu nóng ẩm chẳng khác gì đồng bằng sông Cửu Long nhà mình, nhưng người dân lại đói triền miên. Tại sao? Vì họ thiếu kỹ thuật, thiếu kiến thức và cách làm nông nghiệp thì lạc hậu đến mức chỉ biết trông vào mưa nắng của ông trời. Hơn 80% nông dân Sierra Leone trồng lúa dài ngày, lệ thuộc hoàn toàn vào tự nhiên, dẫn đến năng suất thấp thảm hại, trung bình chỉ khoảng 1 đến 2 tấn trên hecta, trong khi ở Việt Nam, con số này dễ dàng vượt 5 đến 6 tấn trên hecta. Giáo sư Xuân không ngồi yên. Ông nói, nếu người Việt Nam làm được, thì người châu Phi cũng phải làm được. Thế là ông mang giống lúa từ Việt Nam sang, cùng với cả một kho tàng kỹ thuật trồng lúa nước mà tổ tiên ta đã để lại qua hàng thế kỷ. Nhưng ông không chỉ dừng ở việc cho cá, ông dạy họ cách câu cá. Một nông dân Việt Nam sẽ cầm tay chỉ việc cho 4 nông dân bản địa, từ cách gieo mạ, làm đất, tưới tiêu, đến thu hoạch. Các bạn tưởng tượng xem, dưới cái nắng như thiêu như đốt của Sierra Leone, nhiệt độ có khi lên tới 38 đến 40 độ C, những người nông dân Việt Nam kiên nhẫn đứng giữa ruộng, hướng dẫn từng bước một. Họ dạy cách đo đất, cách bón phân, cách dẫn nước từ sông suối vào đồng ruộng sao cho hiệu quả nhất. Kết quả thì sao? Chỉ sau 2-3 vụ lúa, người dân Sierra Leone đã tự tay trồng được gạo, năng suất lên đến 4,7 tấn trên hecta chỉ trong 90 ngày, một con số mà trước đó họ chưa từng dám mơ tới. Hơn 100 hecta đất hoang ở đây được hồi sinh, biến thành những cánh đồng xanh mướt. Thành công này không chỉ mang lại hạt gạo, mà còn mang lại niềm tin, hy vọng cho hàng ngàn gia đình thoát khỏi cái đói. Các chuyên gia quốc tế sau đó đã phải công nhận, Việt Nam không chỉ giỏi trồng lúa cho mình, mà còn biết cách dạy cả thế giới làm điều đó. Việt Nam, nhỏ mà có võ, từ thiếu ăn đến top thế giới. Các bạn có bao giờ tự hỏi, tại sao Việt Nam làm được điều này? Chúng ta không phải là nước giàu, không có nguồn lực dồi dào như Mỹ hay châu Âu. Hãy nhìn lại hành trình của chính mình để hiểu rõ hơn. Cách đây vài thập kỷ, vào những năm 1980, Việt Nam còn là một quốc gia thiếu ăn trầm trọng. Chiến tranh để lại cho chúng ta những vết thương sâu hoắm, đất đai bị bom đạn cày xới, kinh tế kiệt quệ, hàng triệu người dân phải sống trong cảnh đói nghèo. Năm 1988, Việt Nam phải nhập khẩu tới 1,4 triệu tấn lương thực để cứu đói, một con số khiến cả thế giới khi đó nhìn chúng ta với ánh mắt thương hại. Vậy mà chỉ trong vòng 30 năm, chúng ta đã làm nên kỳ tích. Từ chỗ đói nghèo, Việt Nam vươn lên trở thành top 2 thế giới về xuất khẩu gạo, chỉ sau Thái Lan. Theo số liệu của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, năm 2024, Việt Nam xuất khẩu hơn 8 triệu tấn gạo, thu về gần 5 tỷ USD. Chất lượng gạo Việt Nam thì khỏi phải bàn, giống lúa ST25 của chúng ta từng được vinh danh là gạo ngon nhất thế giới tại Hội nghị quốc tế năm 2019. Hạt gạo Việt không chỉ nuôi sống 100 triệu người dân trong nước, mà còn có mặt trên bàn ăn của hàng tỷ người ở hơn 150 quốc gia và vùng lãnh thổ. Đó không phải là may mắn, mà là mồ hôi, nước mắt và sự sáng tạo không ngừng nghỉ. Người Việt mình có một cái chất rất đặc biệt, dù khó khăn đến đâu cũng không bỏ cuộc. Từ những cánh đồng lầy lội ở đồng bằng sông Cửu Long,
Chúng ta tìm ra cách làm lúa nước hiệu quả nhất từ hệ thống thủy lợi thông minh đến kỹ thuật gieo xạ hiện đại. Từ những ngày thiếu thốn, chúng ta học cách biến cái không thể thành có thể. Và giờ đây, chính kinh nghiệm ấy được mang sang châu Phi như một món quà quý giá mà không tiền bạc nào mua được. Người dân châu Phi nhìn Việt Nam với ánh mắt ngưỡng mộ. Hồi xưa, cuộc đấu tranh giành độc lập của chúng ta dưới sự dẫn dắt của Bác Hồ đã truyền cảm hứng cho hàng loạt quốc gia thuộc địa ở Trung Đông và châu Phi đứng lên chống lại thực dân. Ví dụ, ở Algeria, phong trào giải phóng dân tộc của họ chịu ảnh hưởng sâu sắc từ chiến thắng Điện Biên Phủ năm 1954 của Việt Nam. Giờ đây, họ lại thấy một Việt Nam khác không chỉ giỏi đánh giặc mà còn giỏi làm kinh tế, giỏi giúp đỡ người khác. Từ chuyện tự cung tự cấp, chúng ta vươn lên xuất khẩu nông sản khắp thế giới, từ gạo, cà phê, tiêu đến trái cây như thanh long, xoài. Và nay, chúng ta mang chính bí kíp đó sang châu Phi, giúp họ thoát khỏi cái vòng luẩn quẩn của đói nghèo. Phạm Thanh Liêm, ông kỹ sư không bằng cấp làm châu Phi kinh ngạc. Nếu giáo sư Võ Tòng Xuân là bộ não dẫn đường, thì anh Phạm Thanh Liêm chính là đôi tay biến giấc mơ thành hiện thực. Anh Liêm là ai? Một nông dân ở xã Tân Công Trí, huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp. Anh chỉ học hết lớp 6, không bằng cấp, không danh hiệu, nhưng lại làm được điều mà cả thế giới phải trầm trồ. Năm 2008, anh nổi lên như một hiện tượng khi chế tạo thành công chiếc máy xạ hàng kết hợp phun thuốc trừ sâu. Cỗ máy này không chỉ giúp nông dân Việt Nam tiết kiệm sức lao động, mà còn trở thành vũ khí bí mật thay đổi nông nghiệp châu Phi. Khi giáo sư Xuân mời anh sang châu Phi hỗ trợ, anh Liêm còn ngại ngùng, em học có lớp 6, biết gì mà làm chuyện lớn vậy. Nhưng ông Xuân đáp lại, không cần bằng cấp, chỉ cần làm được việc. Anh làm được cái máy đó, thì anh hơn cả kỹ sư rồi. Thế là anh Liêm lên đường, mang theo con cưng của mình chiếc máy xạ lúa made in Việt Nam. Đến Mozambique, một quốc gia Đông Phi với hơn 30 triệu dân, anh thấy những cỗ máy cày John Deere khổng lồ của Mỹ nằm đắp chiếu giữa ruộng. Lý do? Chúng to quá, nặng quá, xuống bùn là chết dí, không chạy được. Một chiếc John Deere có giá hàng chục ngàn USD, nhưng ở đây lại thành đồ trưng bày, trong khi người dân vẫn đói. Ngược lại, máy của anh Liêm thì khác hoàn toàn. Nó nhỏ gọn, chỉ nặng khoảng 30 đến 40 kg, dễ di chuyển và linh hoạt trên mọi địa hình. Máy chạy bon bon trên ruộng, gieo hạt đều tăm tắp, vừa nhanh vừa tiết kiệm sức. Một ngày, máy của anh có thể xạ được 5 đến 7 hecta, trong khi nếu cấy tay truyền thống, 10 người làm cả tuần chưa xong. Ông Nonis, giám đốc công ty Ubuntu Tú ở Mozambique, sau khi tận mắt thấy máy hoạt động đã mê tít. Ông bay thẳng sang Việt Nam, tới tận làng của anh Liêm ở Đồng Tháp. Tưởng tượng cảnh này đi, một ông Tây cao lớn, mặc vest, lội xuống ruộng lúa, đứng nhìn máy xạ của anh Liêm chạy mà mắt sáng rực. Ông đặt mua ngay 5 máy xạ và máy gặt đập liên hợp, với giá mỗi chiếc lên đến cả ngàn USD. Chưa hết, ông Nonis còn yêu cầu anh Liêm cử người sang huấn luyện cho nông dân Mozambique. Anh Liêm chọn 5 nông dân giỏi nhất của Việt Nam, những người không biết tiếng Anh, không có bằng cấp, nhưng lại dạy người dân châu Phi cách trồng lúa, sửa máy và vận hành mọi thứ trơn tru. Sau 3 tháng, nông dân Mozambique đã tự sử dụng máy thành thạo, năng suất lúa tăng gấp đôi so với trước. Người dân bản địa gọi họ là ông kỹ sư, còn anh Liêm thì cười xòa, tôi chỉ là nông dân thôi, có bằng cấp gì đâu mà. Nhưng câu chuyện chưa dừng lại. Sau Mozambique, Sudan, một quốc gia ở Đông Bắc Phi, cũng đặt mua 10 máy gặt đập liên hợp. Máy đi rồi, anh Liêm còn phải lo cả chuyện phụ tùng. Có lần, người Mozambique phải bay cả ngàn cây số sang Việt Nam chỉ để mua 2 cái bạc đạn thay thế một chi tiết nhỏ, nhưng cho thấy tầm ảnh hưởng của anh lớn thế nào. Từ một người nông dân học hết lớp 6, anh Liêm đã trở thành biểu tượng của sự sáng tạo và tinh thần Việt Nam, không cần bằng cấp, chỉ cần ý chí và đôi tay là đủ để thay đổi cả thế giới. Team Quang Linh, thế hệ trẻ tiếp nối giấc mơ. Chuyển giao công nghệ, dạy trồng lúa, cải tạo đất đai, những điều ấy đã được các bậc tiền bối như giáo sư Xuân và anh Liêm đặt nền móng. Nhưng bạn biết không, câu chuyện vẫn đang tiếp diễn và người viết tiếp chính là thế hệ trẻ ngày nay. Mình muốn nhắc đến Team Quang Linh, một cái tên đang gây bão cộng đồng mạng với hành trình mang nông nghiệp Việt Nam đến Angola. Nếu bạn chưa xem các video của Linh thì mình khuyên bạn phải xem ngay. Linh và team của bạn ấy, một nhóm những người trẻ đầy nhiệt huyết, đã đến Angola, một quốc gia Tây Phi với hơn 33 triệu dân, nơi mà đất đai khô cằn và người dân sống chủ yếu bằng nghề nông lạc hậu. Họ xây nông trại, cải tạo đất, dạy người dân bản địa cách trồng rau, nuôi gà, làm lúa. Dưới cái nắng nóng 40 độ, họ vẫn cười tươi, vẫn làm việc không ngừng nghỉ. Linh từng chia sẻ trong một video, mình muốn người dân Angola không chỉ có cái ăn hôm nay, mà còn biết cách tự làm ra cái ăn cho ngày mai. Nghe mà nổi da gà luôn các bạn ạ. Team của Linh đã làm được những gì? Họ xây dựng hệ thống tưới tiêu đơn giản nhưng hiệu quả, tận dụng nước mưa và sông suối. Họ mang giống rau muống, bí đỏ, khoai lang từ Việt Nam sang, hướng dẫn người dân trồng thử.
Chỉ sau vài tháng, những cánh đồng cát bụi giờ đã xanh mướt rau củ, gà vịt chạy đầy sân. Một nông trại ở tỉnh Huambo của Angola giờ sản xuất được hơn 2 tấn rau mỗi tháng, đủ nuôi sống hàng trăm hộ gia đình. Người dân bản địa không chỉ có cái ăn, mà còn học được cách tự làm nông nghiệp bền vững, điều mà trước đây họ chưa từng nghĩ tới. Mình nhớ có một đoạn video, Linh đứng giữa cánh đồng ở Angola, chỉ tay vào những luống rau xanh và nói, đây là mồ hôi của tụi mình, nhưng cũng là tương lai của họ. Những thanh niên như Linh không chỉ làm vì đam mê, mà còn vì muốn chứng minh rằng người Việt Nam mình có thể làm được những điều lớn lao, dù ở bất kỳ đâu trên thế giới. Họ không có nhiều tiền, không có máy móc xịn như các nước lớn, nhưng họ có ý chí, có sáng tạo và có trái tim rộng mở. Vì sao thế giới nể phục? Bí quyết nằm ở đâu? Giờ mình muốn cùng các bạn mổ xẻ một chút tại sao người Việt Nam làm được, trong khi nhiều tổ chức quốc tế với kinh phí khủng, máy móc xịn lại thất bại thảm hại. Đầu tiên, chúng ta không làm kiểu cho rồi xong. Việt Nam có một kế hoạch bài bản gồm 4 bước: thử nghiệm giống lúa phù hợp, nhân giống, xây hệ thống thủy lợi và cuối cùng là hướng dẫn tận tay người dân. Không chỉ đưa kỹ thuật, chúng ta còn truyền niềm tin để họ tự làm được. Ví dụ, ở Sierra Leone, sau khi nhóm của giáo sư Xuân rời đi, người dân vẫn duy trì được năng suất 4-5 tấn trên hecta mà không cần ai cầm tay nữa. Thứ hai, chúng ta hiểu rằng máy móc hiện đại không phải lúc nào cũng là chân lý. Những cỗ máy khổng lồ của Mỹ hay châu Âu sang châu Phi thường chết đứng vì không hợp địa hình. Một chiếc máy cày John Deere nặng cả tấn, giá hơn 50.000 đô la Mỹ, nhưng súng bùn là tắt điện. Trong khi đó, máy của anh Liêm chỉ vài triệu đồng, nhỏ gọn nhưng lại đánh bại mọi thử thách. Thứ ba, và quan trọng nhất, người Việt mình có cái tâm. Chúng ta không giúp để lấy tiếng, không giúp để khai thác gì cả. Chúng ta giúp vì muốn họ tự đứng lên, tự nuôi sống bản thân bằng chính đôi tay của họ. Hãy nhìn cách các tổ chức quốc tế làm, họ đổ hàng tỷ USD vào châu Phi, đưa chuyên gia xịn đến, nhưng khi dự án hết, mọi thứ lại quay về số 0. Theo báo cáo của Ngân hàng Thế giới, hơn 70% các dự án viện trợ nông nghiệp ở châu Phi thất bại vì không bền vững. Còn Việt Nam thì khác. Chúng ta không giàu, nhưng chúng ta có kinh nghiệm, có tri thức và có lòng trắc ẩn. Từ Sierra Leone, Nigeria, Mozambique đến Angola, người dân châu Phi đều yêu quý người Việt Nam. Họ gọi chúng ta là người bạn tốt nhất, là những người mang phép màu. Một người dân ở Mozambique từng nói với anh Liêm, các anh không chỉ cho chúng tôi gạo, mà còn cho chúng tôi cuộc sống. Nghe mà tự hào muốn nổ tung luôn. Tự hào Việt Nam, một hành trình vẫn đang tiếp diễn. Hành trình nông nghiệp Việt Nam ở châu Phi không chỉ là chuyện về lúa gạo, máy móc hay kỹ thuật. Nó là minh chứng sống động cho tinh thần Việt Nam, nhỏ mà mạnh, nghèo mà hào hiệp, khó khăn mà không bao giờ bỏ cuộc. Từ giáo sư Võ Tòng Xuân với tầm nhìn xa trông rộng, anh Phạm Thanh Liêm với đôi tay tài hoa, đến Tim Quang Linh với nhiệt huyết tuổi trẻ, mỗi người một cách, nhưng đều chung một mục tiêu, mang hai tiếng Việt Nam vươn xa thế giới. Các bạn ơi, nếu bạn tự hào về những gì người Việt đang làm, hãy để lại một like, một comment và share video này để lan tỏa niềm tự hào ấy. Đừng quên subscribe kênh để cùng mình khám phá thêm những câu chuyện đỉnh cao khác về đất nước và con người Việt Nam nhé. Châu Phi hôm nay đã xanh hơn nhờ bàn tay Việt Nam và mình tin rằng tương lai sẽ còn nhiều điều kỳ diệu hơn nữa. Hẹn gặp các bạn ở video tiếp theo, tạm biệt và chúc các bạn một ngày thật vui.